Đã bao giờ bạn đi du lịch ngay trên chính quê hương của mình chưa? Nơi mà đã từng nuôi nấng bạn khôn lớn thành người. Những ánh đèn nhộn nhịp nơi phố thị, hay những cánh đồng lúa xanh mát trải dài như ôm tròn lấy đất trời. Để rồi, giữa muôn vàn cảm xúc, trái tim lại hướng về một miền ký ức mang tên quê hương.